Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 93, sau khi trở về luyện hồn tông, Vương Lâm phát hiện ra nơi đây xảy ra chuyện thì lập tức đi vào bên trong. Không lâu sau, vừa khi bước vào, Vương Lâm nhìn thấy Độn Thiên thì giật mình nói: "Tiền bối người..." "Không sao, lão phu vẫn còn có mấy năm thọ mệnh, chỉ vài năm mà người đã luyện tiên hóa khí, nếu có đại lượng tiên ngọc, người sẽ đạt tới anh biến kỳ." "Tiền bối, nơi này có tiên ngọc không?" "Cái tên Tằng Ngưu ngươi khá lắm, trở lại luyện hồn tông chính là vì tiên ngọc sao?" "Vì thập ức tôn hồn phiên, ta cũng sẽ trở về." "Tốt, thập ức tôn hồn phiên là ngươi, hồn phách của lão phu mấy năm sau cũng là của ngươi, luyện hồn tông cũng là của ngươi, chỉ cần nhớ những gì đã hứa." "Xin tiền bối cứ yên tâm, việc này vạn bối làm được." Nghe được thanh âm này, Độn Thiên vui mừng. Ngay lập tức, ông liền đánh ra một đạo pháp quyết, nháy mắt, một cánh cửa hang động hiện ra. Chỉ vào nó, Độn Thiên nhìn Vương Lâm nói tiếp: "Nơi đây là cấm địa của luyện hồn tông ta, đi, chúng ta đi." Dứt lời, theo sự dẫn đường của Độn Thiên, cả hai người nháy mắt sau đã xuất hiện ở tại bên trong một cái động phủ, trong đó có rất nhiều bia đá. Tới đây, Độn Thiên liền nói: "Trong này là linh bài của những vị tu sĩ anh biến kỳ qua các đời luyện hồn tông." Nói rồi, ông tiến lên thắp một nén nhang. Sau đó, cả hai liền cúi người bái lạy một cái. Tới đây, Độn Thiên trịnh trọng nói: "Lão phu đứng trước mặt các vị tiền bối, nay giao phó luyện hồn tông lại cho ngươi." Nói xong, Độn Thiên liền bấm quyết, từ trong vách đá, tiên ngọc từ chỗ phong ấn liền xuất hiện. Nhìn Vương Lâm, Độn Thiên lẩm bẩm: "Luyện hồn tông ta sở hữu tiên ngọc cũng không nhiều lắm, chỗ này chỉ có một ít, nếu như không đủ dùng, ta sẽ cùng ngươi đi đoạt lấy nó từ tông môn khác, ngươi chắc chắn phải đạt tới anh biến kỳ." Nghe đến đây, Vương Lâm cũng phải lẩm bẩm nói: "Nơi đây có nhiều tu sĩ anh biến như vậy, thì ra đều là đoạt tiên ngọc mà có." Nghĩ tới đây, Vương Lâm không chậm trễ mà liền ngồi xuống nhanh chóng thổ nạp hấp thu, chỉ trong nháy mắt, từng luồng tiên lực đã đi vào trong cơ thể. Bên cạnh, Độn Thiên thấy thế liền vỗ túi trữ vật, trong tay xuất hiện 7 cây tiểu kỳ màu trắng bay ra cắm xung quanh Vương Lâm. Làm xong ông nói: "Tằng Ngưu, ở trong trận pháp này của ta, tốc độ hấp thu tiên lực và chuyển hóa linh lực của ngươi sẽ nhanh hơn." Lời ông vừa dứt, cứ thế, tiên lực vô cùng vô tận từ bốn phương tám hướng theo mỗi một lỗ chân lông trên thân thể Vương Lâm. Thời gian trôi qua, Vương Lâm rốt cuộc cũng hấp thu hết toàn bộ tiên lực bên trong tiên ngọc. Mở hai mắt, anh ấy khẽ lẩm bẩm: "Hoàn thành được 1/3. Không tồi, đi, lão phu dẫn ngươi đi đoạt tiên ngọc. Đây là truyền thống của luyện hồn tông ta, nhớ kỹ, đừng làm tổn hại uy danh của luyện hồn tông." Dứt lời, Độn Thiên cười lên ha hả, ngay lập tức ông liền dẫn Vương Lâm bay đi. Không lâu sau, cả hai đã xuất hiện ở tại Trĩ Ma Đạo. Đứng trước tông môn này, Độn Thiên hứng khởi nói: "Năm đó ta được sư tôn đem tới đây, lượng tiên ngọc đoạt được cũng gần gấp 3 các môn phái tầm thường khác, vì thế lần này ta cũng dẫn ngươi tới đây." Hắn nói xong, lập tức tay phải chụp vào hư không một cái, thập ức tôn hồn phiên xuất hiện ở trong tay quát: "Lũ chuột nhắt ma đạo kia, mau giao nộp tiên ngọc ra đây." Lời của ông vừa dứt, lập tức từ bên trong hồn phách gào thét mà ra, hướng về bốn phương tám hướng quét ngang mà đi. Khi những hồn phách bắt đầu bạo tạc, nơi đây liền trở nên hỗn loạn. Tích tắc sau, từ trong đầm lầy đã truyền ra vài tiếng gầm rú vẫn độ quát: "Độn Thiên lão quỷ, không có tiên ngọc." Dứt lời, một lão bà toàn thân mặc đại bào màu tím đỏ, bên tai có hai con rết đi ra cất lời nói: "Độn Thiên lão quỷ, lúc này tiên ngọc không thể giao cho ngươi." Độn Thiên ánh mắt sững lại, nhìn vào lão bà tiếp: "Yến Hồng, tuổi thọ của ta không còn đến 2 năm, luyện hồn tông các ngươi thật quỷ dị, lấy chính tuổi thọ của bản thân để đánh đổi cho hồn phiên, rồi lại dùng nó đi đoạt tiên ngọc của người khác." "Đúng vậy, tuổi thọ của lão phu không đến 2 năm, dĩ nhiên không sợ bỏ mạng, đưa tiên ngọc cho ta sẽ lập tức rời đi." "Độn Thiên, nếu ngươi dám làm càn, tiểu bối bên cạnh ngươi ngày sau chắc chắn sẽ bỏ mạng." Lời lão bà vừa dứt, Vương Lâm đột nhiên đột thân, tiên kiếm xuất hiện trong tay rồi lập tức hóa khổng lồ. Chớp mắt sau, nó đã bổ xuống một đường, kiếm quang gào thét xuất ra lao nhanh về phía lão bà đang đứng trước mắt. Lão bà kia sắc mặt đại biến, nhanh chóng lấy túi trữ vật, lập tức một cái xác rùa xuất hiện trong tay, ném đi ngăn cản kiếm quang. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, ngay lập tức, xác rùa kia lập tức vỡ vụn, hóa thành tro bụi. Khi kinh khí qua đi, chỉ thấy lão bà sắc mặt cực kỳ khó coi, nhìn chăm chăm vào Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm hỏi: "Hai vị, hôm nay tại hạ chắc chắn sẽ vào bỏ mạng ở đây sao? Ngươi là ai?" "Tại hạ là Tằng Ngưu, chỉ hóa thần mà lấy mạng được Lý Nguyên Phong và lão tổ của Cự Ma tộc. Tằng Ngưu, hôm nay lão bà không lấy mạng được ngươi rồi." Nghe vậy, Độn Thiên vui sướng cười nói: "Người của luyện hồn tông thì phải như thế. Được rồi, theo quy củ, tiên ngọc cho ta một nửa. Một nửa thì có thể. Tuy nhiên, tiên di tộc đang chuẩn bị tấn công lần thứ 2. Nếu như Trĩ Ma đạo ta mà không địch lại, ngươi phải ra tay trợ giúp. Vậy để ta nhìn một nửa tiên ngọc kia của ngươi xem có bao nhiêu." Lão bảo cười khổ, từ trong ngực lấy ra một túi trữ vật, không xem kỹ mà chỉ liếc mắt một cái, trực tiếp ném ra nói: "Nhìn đi." Thấy một lượng lớn tiên ngọc, Độn Thiên cười đáp: "Lần trước sư tôn ta cầm đi nhiều như vậy mà bây giờ vẫn còn, các ngươi lấy tiên ngọc ở đâu thế?" "Ngươi đừng hỏi nữa, hãy nhớ kỹ ước định của ta và ngươi." Dứt lời, bà ta liền ném tiên ngọc về phía Độn Thiên và Vương Lâm, rồi lập tức quay đầu rời đi. Thấy thế, lão Độn Thiên vui sướng, ngay lập tức ông lại tiếp tục dẫn Vương Lâm rời đi và bay nhanh tới một tông môn khác.
Cứ thế, trên cái bản đồ của Bỉ Lô Quốc, mỗi nơi mà hai thầy trò Đường Tăng Độ Thiên Vương Lâm đi qua chỉ còn những tiếng cười sung sướng vang lên mà thôi. Chẳng mấy chốc, tiên ngọc hai người đã thu được rất nhiều. Đến khi dừng lại, Độ Thiên vui vẻ nói: "Ngươi về sau cầm thập ức tôn hồn phiên cũng phải như vậy, chớ để làm hỏng uy danh của Luyện Hồn Tông. Năm đó, vị tổ tiên của chúng ta mới chỉ hóa thần đã cầm nó quét sạch toàn bộ Chu Tước Tinh để lấy tiên ngọc, cho dù là vấn đỉnh lão quái cũng phải nể vài phần." Tới đây, Vương Lâm mới lắc đầu lẩm bẩm: "Ta đã hiểu vì sao Luyện Hồn Tông lúc đầu là một tu chân quốc cấp 5, đến bây giờ lại trở thành một tông phái." Lời anh ấy vừa dứt, bên cạnh Độ Thiên lại nói tiếp: "Số tiên ngọc này đã đủ cho ngươi anh biến, sau này ngươi muốn có tiên ngọc thì phải tự mình đi đoạt thôi." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu. Thời gian qua đi, không lâu sau, Chu Tước Quốc đã xảy ra đại biến, Tiên Di tộc đã mở ra cuộc tấn công lần 2 nhắm vào Chu Tước Quốc. Cũng bởi vậy, bên ngoài Luyện Hồn Tông đã có người tới, vừa cảm nhận được, Độ Thiên đã nhìn Vương Lâm hô lớn quát: "Người lấy tôn hồn phiên ra, chúng ta tiến lên." Thấy thế, ngay lập tức thập ức tôn hồn phiên từ trong cơ thể Vương Lâm đã liền bay ra, ngay lập tức anh ấy cầm nó trong tay. Sau đó, hai người phóng ra bên ngoài, nhìn đám mây kia, Độ Thiên liền chỉ thẳng tay vào nó rồi quát: "Ra đây đi." Nghe vậy, ở phía đối diện, ngay lập tức từ trong đám mây kia, một thân ảnh tà dị người của Tiên Di tộc cũng liền hiện ra. Sau đó, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Hai vị đạo hữu Luyện Hồn Tông, mau để pháp bảo lại." Lời hắn vừa dứt thì bàn tay tên này liền động. Chớp mắt sau, một cỗ áp lực đã liền ập xuống, đối diện với tên Cửu Diệp thuật chú sư, từ trong hồn phiên, Vương Lâm và Độ Thiên đồng thời xuất ra một cái màn chắn bao phủ lấy cả hai người. Chớp mắt sau, khi bàn tay tinh kia khẽ động, pháp bảo của hắn giữa không trung hiện ra, một chiếc đỉnh hóa lớn rồi phân thành vô số đạo tàn ảnh, cũng liền ập tới hai người Độ Thiên và Vương Lâm ở bên trong. Tới đây, bàn tay khẽ động, Độ Thiên lập tức thi triển hồn phiên, chỉ nháy mắt, hàng chục hư ảnh thôn hồn mạnh mẽ đã liền hiện ra. Sau đó, ông quát lớn nói: "Hôm nay ta sẽ cho các ngươi mở mang tầm mắt." Nói rồi, ông liền dùng thôn hồn giao chiến với tên kia. Cứ thế, một màn giao chiến giữa hai gã vấn đỉnh cũng liền diễn ra hết sức quyết liệt, giờ khắc đó trông chung như muốn nổ tung. Mỗi khi hai người đánh vào, từng trận rung động cũng liền bạo phát. Đến cuối cùng, rốt cuộc Độ Thiên cũng thi triển ra thực lực thật sự. Chỉ trong nháy mắt, khi được hồn phiên tăng phúc, tu vi của ông cũng liền tăng vọt, hai mắt liền trở thành một màu đỏ huyết sắc. Nhìn thấy một màn này, tên kia giật mình nói: "Vấn đỉnh trung kỳ sao?" Lời hắn vừa dứt, một sự sợ hãi cũng liền trào dâng. Tới đây, chẳng võ mồm nhiều lời, Độ Thiên cùng tên Cửu Diệp thuật chú sư cũng liền thi triển toàn lực, một màn chiến đấu đã bắt diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, hai bên đã ầm ầm va chạm, tạo ra từng vụ nổ kịch liệt. Cuối cùng, tên Tiên Di tộc kia không chống đỡ nổi mà thua cuộc. Tuy nhiên, Độ Thiên lại không lấy mạng hắn mà nhìn hắn nói: "Lão phu hôm nay không lấy mạng ngươi, cuộc chiến giữa Tiên Di tộc và Chu Tước Quốc, Luyện Hồn Tông ta không tham dự. Nếu đã như vậy, tại hạ thay mặt Tiên Di tộc xin hứa quyết không tiến vào Luyện Hồn Tông nửa bước." Nói rồi, tên kia liền quay đầu rời đi. Nhìn uy phong của Độ Thiên, Vương Lâm cũng phải âm thầm cảm thán nói: "Thập ức tôn hồn phiên quả là tuyệt diệu." Đến đây thì hết tập 94 Tiên Nghịch, và liệu rằng tập 95 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!